Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý hết đám tay sai của Sơn Mạng Tông thì Nam Thu Thu lập tức dẫn Hoắc Vũ Hạo tới một hàn tuyền bí mật của Địa Long Môn. Vừa tới gần, vũ hồn băng bích đế hoàng hạt của Hoắc Vũ Hạo lập tức rung động, cảm nhận rõ có đồ dị bên dưới. Vừa xuống nước, hắn lập tức kích hoạt băng hoàng hộ thể, cái lạnh của hàn tuyền đối với hắn chỉ có tác dụng bồi bổ. Vừa bơi, Hoắc Vũ Hạo vừa dùng tinh thần lực dò đường, phát hiện giếng sâu hơn 30 m và dưới đáy còn một tuyển nhãn tỏa ra hàn khí kinh khủng, không kém băng hỏa lượng nghi nhãn. Tạm gác lại con suối, hắn tìm cơ quan ở độ sâu 25 m. Sau một hồi thao tác phức tạp, một cánh cửa đá từ từ mở ra. Ngay lập tức, một luồng hàn khí còn lạnh hơn cả hàn tuyền ùa ra. Hoắc Vũ Hạo vừa chui vào thì một lực lượng kỳ dị đẩy hết nước, khiến cả người hắn khô ráo tức thì. Không một phút chần chừ, Hoắc Vũ Hạo dùng tinh thần lực quét toàn bộ hang động. Nó không lớn, chỉ sâu 30 m và chi chít các loại tinh thể lạ. Băng đế, đây là cái gì? Vũ Hạo vừa gọi thì băng đế đã liền xuất hiện ngay, ánh sáng bích lục chiếu rọi khắp động phủ, cả hai lập tức ngây người. Toàn bộ hang động là một thế giới tinh thể màu xanh lam tuyệt đẹp. Băng đế bay loạn xạ, thanh âm trở nên cuồng loạn thốt lên. Đây giống như là vạn niên huyền băng quật trong truyền thuyết. Không đúng, còn xây lập băng cực thần tinh, nhiều băng cực thần tinh như vậy. Nàng giải thích, vạn niên huyền băng quật là băng thuộc tính cực hạn chi địa, một chí bảo không kém sinh mệnh chi hồ của thú thần. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo lập tức chấn kinh. Lúc này, Thiên Mộng Băng Tầm cũng xuất hiện và xác nhận lời Băng Băng vừa nói. Nhìn bộ mặt thất kinh của Hoắc Vũ Hạo, băng đế chỉ vào đống tinh thể, nói đây là băng cực thần tinh, loại kim loại hiếm vừa cứng nhất lại vừa mềm dẻo nhất. Vũ Hạo lập tức thử, hắn dùng ám kim khủng trảo, thử vũ khí sắc bén nhất của mình chém mạnh một nhát. Keng, âm thanh chói tai vang lên, cọ sát tóe lửa, nhưng trên tinh thể chỉ lưu lại một vệt mờ. Cứng như vậy, đào thế nào? Nghe hắn nghi vấn hỏi, băng đế cười đáp, đối với người khác thì không có cách, đệ thử rót hồn lực cực hạn băng vào. Vũ Hạo làm theo, kỳ lạ, thay tinh thể lập tức cho cảm giác thân thiện và bắt đầu mềm hóa. Băng đế giải thích, chỉ có hồn lực cực hạn băng mới có thể cầu thông với băng linh bên trong, nhanh đem bọn chúng đều mang đi. Nói đến đây, nàng không khỏi thúc giục, vì hàn tuyền bên ngoài đang yếu đi. Vũ Hạo cũng không khách khí, lập tức mở tuyết vũ cực băng vực, bao trùm toàn bộ hang. Hắn nhanh chóng gỡ hết băng cực thần tinh, cất vào nhận chữ vật. Ngay khi khối cuối cùng bị gỡ, lực lượng kỳ dị trong hang biến mất, nước hàn tuyền ầm ầm tràn vào. Ra khỏi động quật, Vũ Hạo không bơi lên mà tiếp tục lặn sâu xuống dưới, nhắm thẳng tuyển nhãn ở đáy giếng mà băng đế nghi ngờ có vạn niên huyền băng tủy. Nhiệt độ ở đây kinh khủng tốc độ, ngay cả hồn lực cực hạn băng của hắn cũng bắt đầu chậm lại. Vũ Hạo thầm nghĩ, phong hào đấu la tới đây chắc chỉ chịu được vài giây, hắn thử dùng tinh thần lực thăm dò. Thế nhưng, tinh thần lực cảm giác như tiến vào đầm lầy xiên xịt, không thể tiến lên. Lúc bấy giờ, băng đế lớn tiếng nói, năng lượng ở đây đã đạt tới cực hạn trong cực hạn. Nói rồi, nàng cử một luồng linh thức tách ra, chui vào tuyển nhãn. Chỉ vài giây sau, băng đế quay lại, vẫy tay thốt lên, không có vấn đề, vào đi. Vũ Hạo hít một hơi, lặn vào, cảm giác giống như ngàn vạn cương châm chui vào cơ thể. Các bộ phận không có hồn cốt bảo vệ lập tức cứng nhắc. Hắn lặn sâu 50 m, cơ thể đạt tới giới hạn và bắt đầu do dự. Nhưng băng đế ra hiệu tiếp tục. Vũ Hạo cắn răng, tin tưởng băng đế, dùng hết sức lao xuống. Phốc, thân thể đột nhiên nhẹ bẫng, hắn rơi vào một cái động quật nhỏ, tối đen và không có nước. Vũ Hạo vô thức há miệng hít một hơi, ngay lập tức một cỗ hàn khí kinh khủng chui vào cơ thể. Trong chốc lát, Hoắc Vũ Hạo chỉ cảm thấy hết thảy tất cả trong thân thể của mình, bao quát linh hồn tựa hồ đều đông kết, hắn cứng đờ tại chỗ, vận mệnh nhãn trên trán lập tức mở ra, hồn hạch điên cuồng vận chuyển, bảo vệ tinh thần hắn khỏi bị đông cứng. Cùng lúc đó, băng đế xuất hiện, chiếu sáng cái hang nhỏ xíu bên trong là mười mấy cây băng trụ trắng loãng như ngọc, trong băng còn có chất lỏng đang lưu chuyển, đây chính là vạn niên huyền băng tủy. Băng đế đột nhiên nói ra một kế hoạch, có vạn niên huyền băng tủy, chúng ta có thể ngưng tụ lại thân thể năng lượng, tương lai cho dù rời khỏi Vũ Hạo cũng có thể tìm kiếm túc chủ kế tiếp. Hoắc Vũ Hạo vẫn đang bị đông cứng, lúc này liền truyền ý niệm, tốt, là chuyện tốt, mọi người nhanh dung hợp đi. Thế nhưng Thiên Mộng lập tức quát, băng băng, như vậy không tốt, ta nhất định phải ngăn cản nàng. Vũ Hạo lại truyền niệm, Thiên Mộng ca, nếu như có khả năng, đệ nguyện ý giúp mọi người, cho dù mọi người đem toàn bộ vạn niên huyền băng tủy đều hấp thu, đệ sẽ mất vũ hồn thứ hai, mất hồn kỹ, thực lực rớt xuống ngàn trượng, nhưng đệ tin tưởng bằng vào năng lực của bản thân vẫn như cũ có thể tu luyện trở về. Thiên Mộng chấn động, nó quay sang băng đế cất tiếng nói, nàng nghe rồi, vậy nàng lựa chọn là cái gì? Băng đế nghi vấn hỏi, nếu như ta chọn rời đi, người sẽ cùng ta cùng rời đi sao? Thiên Mộng quả quyết lắc đầu nói, sẽ không, ta yêu nàng, nhưng mà Vũ Hạo cũng đồng dạng là vậy, vô luận tương lai như thế nào, ta cũng sẽ cùng huynh đệ của ta đứng chung một chỗ. Băng đế hử lạnh, đúng vậy, nhất định sẽ làm cho ngươi thống khổ cả đời. Nói xong, nàng bay tới trước mặt Vũ Hạo rồi đột nhiên cười phá lên, các ngươi đều sai, ta đúng là có tham niệm, nhưng ta không có ngốc. Tái tạo nhục thân hư vô mờ mịt, trên người Vũ Hạo ta lại thực sự nhìn thấy hy vọng, ta sở dĩ muốn hấp thu là vì Vũ Hạo, ngươi để hắn ngưng tụ hồn hạch quá sớm. Ta hấp thu là tương đương với vũ hồn của hắn hấp thu, chờ hắn tương lai đột phá, ta sẽ đem lực lượng bản nguyên hoàn toàn dung nhập trong cơ thể hắn, giúp hắn nhất cử thành công. Thiên Mộng xấu hổ nói, băng băng, cơ chí a.
Ngay lập tức, băng đế giải phóng hàn khí cho Vũ Hạo và kế hoạch hấp thu bắt đầu. Băng đế hấp thu 9 đoạn huyền băng tủy. Tiếp theo là Tuyết nữ, nàng hấp thu còn nhanh hơn, 2 đoạn cùng lúc. Và khi hấp thu, thân thể nàng bắt đầu trưởng thành. Từ hình dáng 13-14 tuổi, nàng lớn dần lên, cuối cùng dừng lại ở dung mạo thiếu nữ 20 tuổi tuyệt mỹ, ánh mắt mê mang cũng trở nên thanh tịnh. Sau khi hấp thu 13 đoạn, Tuyết nữ quay người, khí tức băng lãnh bộc phát ra. Thấy vậy, Vũ Hạo kinh ngạc thốt lên: "Ngươi khôi phục ký ức rồi?" Tuyết đế mỉm cười đáp: "Đúng thế, ta là Tuyết đế, cũng là Tuyết nữ." Băng đế lập tức lao tới ôm chầm lấy Tuyết đế. "Tuyết, ngươi rốt cục trở về." Sau khi ôn chuyện, Tuyết đế quay sang Vũ Hạo rồi nói: "Tái tạo tri ân, ta tất nhiên sẽ làm bạn ngươi đi đến cuối đường." Đột nhiên, nàng kéo vạt áo Vũ Hạo ra, nhìn chăm chăm vào nghịch lân của thú thần Đế Thiên trên ngực hắn, rồi gằn giọng nói: "Thú thần, Đế Thiên, hừ." Nói đến đây, Tuyết đế nhìn Hoắc Vũ Hạo rồi tự tin tuyên bố: "Ngươi yên tâm, có chúng ta trợ giúp, ngươi tất nhiên có thể bỏ qua hạn chế của Đế Thiên, chờ ngươi đạt tới tầng thứ phong hào đấu la, cho dù Đế Thiên muốn lấy mạng ngươi cũng không có dễ dàng như vậy." Dứt lời, nàng quay sang băng đế thủ thỉ nói: "Băng Nhi, từ giờ trở đi, chúng ta cùng một chỗ dạy bảo hắn tu luyện khống băng chi pháp." Trong lúc Thiên Mộng và Bát Giác huyền băng thảo hấp thu phần còn lại, Tuyết đế nói với Vũ Hạo: "Thừa dịp bọn hắn đang hấp thu, ta mang ngươi cảm thụ một chút băng giới." Ngay sau đó, nàng nâng tay, khẽ ấn lên trán Hoắc Vũ Hạo. Lập tức, ý niệm của hắn phảng phất liền được đưa tới một cái thế giới khác. Đến đây thì cũng hết tập 128 Tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.